Vinateco, chuyên gia sửa chữa bơm chuyên nghiệp nhất Việt Nam. Bạn đang sử dụng bơm định lượng, nhưng nó bị hỏng. Bạn đã tháo ra sửa chữa nhưng nó vẫn bị hỏng tiếp. Hay đã bao lâu rồi bạn chưa bảo dưỡng bơm định lượng? Đừng lo, Vinateco đã có giải pháp cho bạn. Với đội ngũ chuyên gia kỹ thuật giàu kinh nghiệm với hơn 15 năm trong ngành, đảm bảo sửa chữa bơm hiệu quả, êm ái, tiết kiệm chi phí. Con bơm định lượng này đang bị gặp vấn đề bi bạc do lâu ngày chưa được bảo dưỡng. Đội ngũ kỹ thuật đã tiến hành thay bi và bảo dưỡng toàn bộ con bơm, kiểm tra thay thế hỏng hóc, test bơm trước khi bàn giao lại cho khách hàng. Các bí quyết giúp bơm định lượng hoạt động bền bỉ. Đừng bỏ lỡ các video chia sẻ kinh nghiệm từ chuyên gia Vinateco nhé. Bạn đang gặp vấn đề với bơm tròn xay? Đừng ngần ngại liên hệ Vinateco để được tư vấn và hỗ trợ kịp thời.